trong gian khó đời thường và những hy sinh mất mát bởi chiến tranh gây ra, người Cam Lộ đã bền gan vượt qua tất cả để bảo vệ và xây dựng một quê hương giàu đẹp. Tất cả nhờ vào truyền thống văn hóa vun đúc qua hàng trăm năm với niềm tin son sắt của miền quê sinh thành câu ca dao nổi tiếng: chớ than phận khó ai ơi, còn da lông mọc, còn chồi xanh cây